Cái này thì chúng tôi là cái cơ quan mà tham mưu cho chính phủ trong cái việc mà tạo cái môi trường kinh doanh, rồi các cái cơ chế chính sách thì nó có một cái nguyên tắc, đó là phải bình đẳng giữa doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp nước ngoài. Vì chúng ta cùng trong một môi trường, cùng một thị trường, cùng một hệ thống pháp luật. Hiện nay chúng tôi luôn luôn có hai cái câu hỏi đặt ra đối với chúng tôi, đó là tại sao lại ưu ái doanh nghiệp đầu tư nước ngoài nhiều thế mà không hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam. Đấy, có một ý thứ hai là lại cho rằng lại là tại sao lại doanh nghiệp nước ngoài lại bị có những cái rào cản mà không thuận lợi bằng doanh nghiệp trong nước. Thì chúng tôi luôn luôn phải trả lời cái câu hỏi này. Thì chúng tôi xin thông tin lại với cả các quý vị là một cách chính thức là chính phủ Việt Nam thì không có bất cứ một cái rào cản nào đối với cả nhà đầu tư nước ngoài khác với cả doanh nghiệp Việt Nam, trừ những cái cam kết của WTO mà chúng tôi phải tham gia. Đấy, trong cái cam kết WTO chúng tôi tham gia thì nó có một số cái điều kiện ràng buộc trong đầu tư, thì buộc chúng tôi phải mở từ từ hoặc là có những cái điều kiện nhất định. Chứ còn ngoài ra thì đối với doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp nước ngoài thì cùng một mặt bằng và cùng một hệ thống pháp luật thì chúng tôi không có cái cản trở gì trong đó. Khi chúng tôi đã tiến hành cải cách và cải thiện cái môi trường đầu tư và các cái thủ tục thì bình đẳng giữa cả doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp nước ngoài. Vâng, nguyên tắc đối xử bình đẳng và một số các điều kiện về đầu tư dành riêng cho các nhà đầu tư nước ngoài theo cam kết WTO và các cái hiệp định thương mại tự do. Ở chỗ này ấy, thì nó cũng liên quan trực tiếp tới thị trường chứng khoán. Ý là 4951% rồi nới room cho các nhà đầu tư nước ngoài trong một số lĩnh vực đầu tư có điều kiện như là viễn thông, ngân hàng, tài chính, vân vân. Tôi muốn ngài Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán có thể cho biết là thị trường chứng khoán Việt Nam đã đóng vai trò như nào trong cái thúc đẩy phát triển cái M&A, và sắp tới đây ấy, liệu có cái gì mới trong cái nới room cho các nhà đầu tư nước ngoài đối với một số các cái loại doanh nghiệp, một số hàng hóa mà họ đang trông đợi. Tôi lấy ví dụ như là Vinamilk chẳng hạn, nhiều người cũng đang đặt câu hỏi là xem có chính phủ có bán tiếp không, hay là Vinaphone bán đến bao nhiêu, vân vân. Thì có thể là xin mời ngài Chủ tịch, có thể ông Chủ tịch trao đổi thêm. Xin cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Anh Tuấn và xin kính thưa tất cả các quý vị. Phải nói là cái thị trường chứng khoán nó đóng góp như thế nào trong cái việc M&A cũng như sự phát triển của thị trường chứng khoán trong thời gian tới thì Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã nói hầu hết các cái ý rồi, cho nên cũng rất khó cho tôi có thể bình luận thêm. Nhưng xin có thể là đến ngày hôm nay thì xin chia sẻ với quý vị là 4 ý. Thứ nhất là phải nói rằng là từ khi có cái thị trường chứng khoán thì cái hoạt động M&A được ở Việt Nam được là sôi động hơn, và phải nói rằng là hầu hết các cái thương vụ thì đều là ngắm vào các cái doanh nghiệp hoặc là có cái sự liên quan đến các doanh nghiệp đang niêm yết ở trên thị trường chứng khoán. Và trong cái thời gian tới ấy, với cái quyết tâm của chính phủ và ưu tiên của chính phủ là ổn định kinh tế vĩ mô như Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng vừa mới chia sẻ, thì chúng ta biết rằng là cái ảnh hưởng của cái việc Fed tăng lãi suất cũng như là chiến tranh thương mại đang làm cho cái thị trường châu Á có nhiều cái diễn biến trái chiều. Nhưng mà chúng tôi tin rằng là với cái quyết tâm của chính phủ trong cái việc ổn định kinh tế vĩ mô và thực tế những cái các cái dự báo về các cái chỉ tiêu kinh tế vĩ mô của Việt Nam 2018-2019 thì đang rất là ổn, nên chúng tôi tin rằng là thị trường chứng khoán sẽ có cái sự phát triển là bền vững và ổn định trong cái thời gian từ nay đến cuối năm, và đấy là cái môi trường rất là tốt để cho M&A. Và thứ hai ấy, là cái hiệu quả kinh doanh của các doanh nghiệp đang niêm yết ở trên thị trường chứng khoán là đã có cái sự cải thiện rõ rệt. Thì chúng ta vừa kết thúc cái quý 2 thì những thông tin mà về phía Ủy ban Chứng khoán chúng tôi có thể chia sẻ được với quý vị ấy, là cái lợi nhuận của các doanh nghiệp niêm yết ở quý 2 năm nay là cao hơn cùng kỳ là quý 2 năm 2017 và cao hơn quý 1 năm 2018. Thế thì cái hiệu quả cũng như Phó Thủ tướng cũng nói là rất nhiều doanh nghiệp niêm yết ở trên thị trường chứng khoán là nằm trong cái danh sách thoái vốn nhà nước trong cái giai đoạn tới và đang hoạt động rất hiệu quả. Thì tôi cho rằng ấy là cũng là một cái yếu tố sẽ thúc đẩy cái hoạt động M&A trong cái thời gian từ giờ cho đến cuối năm cũng như là sang năm 2019. Và cái điểm thứ ba
cũng xin chia sẻ với các quý vị ấy là năm 2018 và năm 2019 là hai cái năm mà phải nói là chính phủ thực hiện cái quyết liệt nhất trong cái chương trình cổ phần hóa và thoái vốn theo cái 991 và 1232 mà Phó Thủ tướng vừa nêu. Thì trong 127 doanh nghiệp mà nằm trong cái danh sách thoái vốn cổ phần hóa của năm 2017, năm 2020 thì năm nay là kế hoạch là 64 doanh nghiệp và đến sang năm là 24 doanh nghiệp nữa. Tức là cái số lượng hầu hết là tập trung vào năm nay và năm sau. Thế thì như Phó Thủ tướng nói là có thể là kế hoạch nó có thể có thay đổi một chút. Thế nhưng mà cái quyết tâm là rất là lớn. Còn về cách bán thì rõ ràng là Phó Thủ tướng cũng đã nêu là chính phủ bán địa chỉ rõ ràng, số lượng bán, tỷ lệ bán rõ ràng hơn. Và chính phủ cũng đã giao cho Bộ Tài chính đang nghiên cứu thêm cái phương thức bán ngoài cái bán đấu giá qua sàn giao dịch chứng khoán thì thông qua cái phương thức là dựng sổ book building. Và chúng tôi tin rằng là đây là một cái phương thức mới sẽ thu hút được thêm các cái nhà đầu tư, đặc biệt là các nhà đầu tư nước ngoài quan tâm. Và điểm cuối cùng là cái điểm mà chúng tôi cũng xin chia sẻ là cái sự tham gia của các nhà đầu tư nước ngoài và đối xử bình đẳng với các nhà đầu tư nước ngoài ở trên thị trường chứng khoán. Thì trước hết là tôi cũng rất là chia sẻ cái ý kiến của Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng đã nêu. Và trên thị trường chứng khoán thì chúng ta cũng đã biết rằng ấy là với cái Nghị định 60 thì cho phép các nhà đầu tư nước ngoài nắm giữ không hạn chế. Tỷ lệ sở hữu của nhà đầu tư nước ngoài là không hạn chế trừ các cái ngành nghề kinh doanh có điều kiện, ví dụ ngân hàng là 30%. Và trừ các cái hiệp định quốc tế mà chúng ta có cái cam kết. Thế nhưng mà luật pháp Việt Nam hiện nay đang trao lại cái quyền quyết định cái tỷ lệ cụ thể cho đại hội đồng cổ đông của các doanh nghiệp. Và chính là cái điểm này làm cho một số ngành nghề trong cùng một doanh nghiệp nhưng ấn định cái tỷ lệ tham gia của các nhà đầu tư nước ngoài đang khác nhau và tạo ra một sự khó hiểu trong cái cách diễn giải về luật lệ của Việt Nam. Thì để khắc phục cái tình trạng này thì chính phủ cũng đã có chủ trương đã trình và được Quốc hội chấp thuận là cho sửa cái luật chứng khoán và mục tiêu là thông qua được vào trong năm sau 2019 và trong vòng tháng tới thì chúng tôi sẽ tung cái dự thảo luật ra lấy ý kiến của rộng rãi công chúng của nhân dân và trong đó thì có phần là cái tỷ lệ tham gia của nhà đầu tư nước ngoài. Và xin cũng khoảng một tháng nữa thì chúng tôi sẽ tung cái dự thảo ra và chúng tôi cũng rất là mong muốn có cái sự tham gia của quý vị để chúng ta hoàn thiện cái cơ chế chính sách cho cái tham gia của bên nhà đầu tư nước ngoài, tạo ra cái môi trường bình đẳng ở trong cái thị trường chứng khoán cũng như là trong môi trường đầu tư của Việt Nam. Xin cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Văn Dũng, Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước. Liên quan đến sửa luật chứng khoán thì tôi cũng tin chắc là rất nhiều các nhà đầu tư ngồi tại đây là cũng muốn được biết thêm cái tiến độ mà Quốc hội có thể là xem xét thông qua. Ở trả đây có Phó Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội ông Nguyễn Đức Quang. Tôi xin muốn nghe ý kiến bình luận, nói thêm với tư cách là đại diện cho cơ quan mà sẽ xem xét để thẩm định, để trình Quốc hội thông qua cái đạo luật quan trọng này đối với M&A. Xin mời ông Quang. Các bạn chuyển hội giúp cho một cái microphone cho anh Quang này. Kính thưa các vị đại biểu, một câu hỏi rất bất ngờ nhưng mà tôi nghĩ thì không có gì là lạ cả. Bởi vì Quốc hội thì là cơ quan ban hành luật, nhưng mà trên cơ sở cái đề xuất của chính phủ và những đề xuất của chính phủ thì lại xuất phát từ cái thực tiễn. Cho nên cái việc mà sửa đổi cái luật chứng khoán là một cái yêu cầu rất cần thiết. Và trong chương trình xây dựng luật và pháp lệnh của cái nhiệm kỳ khóa 14 này ấy, thì đã đưa cái luật này vào. Thì chúng tôi cũng hy vọng là như là ông Dũng có đề xuất và chính phủ có đề xuất sang ấy, thì trong năm 2019 sẽ cố gắng là sẽ thảo luận và thông qua cái luật này để đáp ứng yêu cầu thực tiễn và để làm sao cái hoạt động chứng khoán của chúng ta
thì nó ngày càng phát triển hơn và phục vụ vào cái mục tiêu phát triển của đất nước. Xin hết. Vâng, xin cảm ơn ông Nguyễn Hữu Quang. Cũng tại cái diễn đàn năm ngoái thì chúng ta đã có cái kỳ vọng là luật chứng khoán sẽ được sửa đổi để tạo thuận lợi hơn cho sự phát triển của thị trường, và đặc biệt là trong đấy có cái việc thúc đẩy cái hoạt động M&A, và chắc là rất nhiều nhà đầu tư cũng đang trông đợi một cái luật chứng khoán sửa đổi. Ngài Phó Thủ tướng cũng đã nêu quyết tâm của chính phủ, và chúng ta hy vọng sẽ có một cái luật mới nó thuận lợi hơn, minh bạch hơn, rõ ràng hơn. Liên quan đến môi trường pháp lý cho cái hoạt động M&A, tôi rất muốn là có một chuyên gia của Bộ Đầu tư ngồi tại đây, ông Phan Chỉ Hiếu, là Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương. Sau hai cái ý kiến bình luận, hai ý kiến vừa rồi của ông Sắc Y Trang, của ông Warwick có nêu các cái câu chuyện là những cái rào cản về mặt pháp lý, thì ông Hiếu có bình luận gì thêm? Và có một cái vấn đề nữa mà tôi muốn hỏi ông là có một vài cái lo ngại là khi chúng ta khuyến khích cái hoạt động M&A thì có thể dẫn tới cái thâu tóm hay là thôn tính các cái doanh nghiệp của Việt Nam. Vậy thì ông bình luận như nào về cái sự lo ngại này? Như vậy là có hai câu hỏi. Thứ nhất là ông bình luận, ông cho biết thêm cái ý kiến của ông về cái rào cản pháp lý, và thứ hai là cái lo ngại hay không về cái khả năng thôn tính trong quá trình M&A. Trước hết là tôi xin có mấy ý như thế này. Cái thứ nhất là về mặt rào cản pháp lý thì tôi cho rằng là với tư cách là một cán bộ của Bộ Kế hoạch và Đầu tư thì tôi cho rằng là cái luật doanh nghiệp và luật đầu tư là hai cái đạo luật mà Bộ chủ trì. Thì về cơ bản hiện nay tôi cho rằng là không có nhiều cái rào cản pháp lý đáng ngại. Và có lẽ là trong thời gian tới thì cái việc mà chúng ta tiếp tục xem xét cái danh mục mà hạn chế cái sở hữu đối với nhà đầu tư nước ngoài thì có lẽ đấy là cái xu hướng trong tương lai để chúng ta tiếp tục có thể gọi là, đây không gọi là rào cản pháp lý mà có thể tiếp tục tạo thuận lợi hơn cho cái hoạt động M&A. Còn về cái thứ hai là cái lo ngại của M&A thì tôi trao đổi thế này. Cái thứ nhất là như Phó Thủ tướng đã nói, chúng ta phải coi M&A nó như là một hoạt động kinh doanh bình thường, mà ở đó nó có hai, nó vừa mang lại cái lợi ích cũng như vừa mang lại một sự quan ngại cho xã hội cũng như các bên có liên quan. Thì cái lợi ích của nó là cái lợi ích về gia nhập thị trường rất nhanh. Và có thể cái lợi ích thứ hai đó là cái lợi ích mà nó có thể gọi là mở rộng thị trường và mở rộng hoạt động kinh doanh một cách nhanh chóng. Đấy là cái mà có thể là cái lợi ích lớn nhất. Và nó có thể có cái lợi ích thứ hai là đối với cả những doanh nghiệp mà phía Việt Nam, ví dụ như doanh nghiệp bán, thì có thể khi mà chúng ta có một nhà đầu tư khác vào thì họ có thể mang đến cho mình một cái cơ hội kinh doanh mới. Có nghĩa là có thể là mở rộng hoạt động kinh doanh và mang lại thêm cái lợi ích. Có thể họ mang đến cái công nghệ về quản lý cũng như quản trị và nhờ đó là doanh nghiệp tốt hơn. Nên là tôi cho rằng là trước hết là chúng ta phải nói nó là một hoạt động bình thường, một hoạt động kinh doanh bình thường. Tuy nhiên bên cạnh đó thì nó cũng có thể có những cái mối quan ngại và những cái rủi ro. Cái quan ngại thứ nhất mà tôi cho rằng là nó có thể ảnh hưởng đến cạnh tranh lành mạnh và cạnh tranh bình đẳng. Vì trong các cái hoạt động M&A nó có thể người ta tính đến việc thôn tính đối thủ, có thể tính đến việc mở rộng thị trường, và thông qua đó thì nó có thể làm ảnh hưởng đến môi trường cạnh tranh. Cái việc thứ hai là khi mà tham gia vào các cái vụ mà gọi là mua bán sáp nhập thì nó có thể dẫn đến việc là một nhà đầu tư đang từ đa số trở lên thiểu số, và như vậy thì có thể trở thành một cổ đông thiểu số. Và như vậy thì họ có thể có cái nguy cơ bị những cái người mua lạm dụng cái vị trí của cổ đông đa số mà lại chèn ép cái cổ đông nhỏ, tạm gọi là cổ đông thiểu số trong cái hoạt động về M&A. Thế như vậy nó có bên cạnh cái yếu tố tích cực thì có hai cái quan ngại, nhưng không phải hai quan ngại này là luôn luôn diễn ra. Đấy là cái thứ nhất. Và để ứng xử với quan ngại đó thì tôi cho rằng là nó có vai trò không chỉ của nhà nước mà của cả hai bên, là cả phía những bên tham gia M&A và phía nhà nước. Phía nhà nước thì tôi cho rằng là cái khung khổ pháp luật hiện nay thì không đáng quan ngại, vì để kiểm soát cái hoạt động cạnh tranh lành mạnh và cạnh tranh bình đẳng trên thị trường thì chúng ta có cái luật cạnh tranh. Và vừa rồi thì chính phủ cũng đã trình Quốc hội thông qua được cái luật cạnh tranh sửa đổi với những cái mối quan tâm mà theo tôi rất nhiều những cái nội dung mà ở trong đó thay đổi để nhằm kiểm soát tốt hơn cái gọi là cạnh tranh lành mạnh. Vấn đề về gọi là lạm dụng cái địa vị quyền hạn của cổ đông lớn cũng như là bảo vệ cái lợi ích của cổ đông nhỏ thì hiện nay chúng ta có một cái đạo luật gọi là luật doanh nghiệp. Thì
Và sắp tới thì chúng ta sẽ sửa thêm cái luật chứng khoán, thì những vấn đề về bảo vệ cổ đông nhỏ thì theo tôi hiện nay nếu chiếu theo cái pháp luật về liên quan của chúng ta thì cũng ở một cái mức độ theo tôi là rất tốt. Ví dụ như theo đánh giá của Ngân hàng Thế giới thì mức độ bảo vệ cổ đông nhỏ của Việt Nam hiện nay đang xếp thứ 80 về mặt quy định pháp luật trên 189 quốc gia, tức là chúng ta ở cái mức một trong những chỉ số là tốt so với lại các cái chỉ số khác. Và như vậy thì ứng xử về mặt chính sách thì tôi cho rằng là không thực sự là đáng quan ngại, và chúng ta có một cái khung khổ để vừa thúc đẩy M&A nhưng vừa đảm bảo hạn chế những cái mặt bất lợi. Tuy nhiên thì tôi cũng cho rằng là cái ứng xử với những hai vấn đề vừa rồi thì gồm có cả phía các nhà đầu tư. Tôi thì chỉ có một lời khuyên là trước khi chúng ta tham gia các giao dịch M&A thì những cái gọi là cái mặt hạn chế của M&A thì các nhà đầu tư phải hiểu rất rõ. Là tham gia vào M&A có thể nó sẽ dẫn đến cái việc chúng ta trở thành nhỏ và chúng ta có thể bị lạm dụng và có thể bị các cổ đông lớn chèn ép. Thì cái việc đầu tiên chúng ta phải rất rõ cái việc đó, chứ không thể nói là chúng ta không biết trước khi chúng ta làm việc đó. Và như vậy để xử lý tốt hơn thì rõ ràng là các giao dịch M&A phải được ký kết một cách đầy đủ, một cách cẩn thận. Và nếu như không hiểu biết thì tôi cho rằng nên thuê các công ty tư vấn và tham vấn các công ty chuyên nghiệp để chúng ta thực hiện các cái giao dịch M&A một cách tốt nhất và đảm bảo vệ tốt nhất cái lợi ích của chúng ta. Thì tôi cũng có mấy thông tin xin chia sẻ như vậy. Xin cảm ơn ạ. Vâng, xin cảm ơn ông Hiếu. Tôi cũng muốn giới thiệu thêm với các vị là Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương là một cái viện mà thuộc Bộ Đầu tư và lâu nay đã là cơ quan chắp bút rất nhiều các cái văn bản pháp luật, nhất là luật doanh nghiệp, rồi cắt giảm các điều kiện đầu tư kinh doanh, rồi cải thiện các cái giải pháp để trình chính phủ để nhằm cải thiện cái môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam. Và như vậy là ý kiến của ông Hiếu là không đáng lo ngại về cái câu chuyện là thâu tóm hay là cái thôn tính, mà có lời khuyên là các hợp đồng, các cái thương vụ M&A phải được ký kết trên cơ sở cân nhắc kỹ lưỡng và chặt chẽ. Vâng. Liên quan thủ tục hành chính mà ông Warwick nêu, tôi rất muốn được nghe ý kiến của một đại diện lãnh đạo của địa phương. Có lẽ là xin trân trọng kính mời Trần Vĩnh Tuyến là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh. Ông có cái bình luận gì về cái thủ tục hành chính khi mà phê chuẩn các cái thương vụ M&A trên địa bàn của thành phố? Kính thưa đồng chí Phó Thủ tướng, kính thưa đồng chí Bộ trưởng, thưa tất cả các vị diễn giả. Đặt hàng thì nội dung khác, nhưng mà diễn giả thì đề nghị nội dung khác. Vâng, xin lỗi anh, là chúng tôi cũng tôi bị phá vỡ là do Phó Thủ tướng nói nó quá cụ thể. Có cơ hội để chào hàng, nhưng mà đặt vấn đề khác thì chúng tôi xin trình bày vấn đề khác. Dạ. Thứ nhất là vấn đề M&A. Thì qua 7 năm, Thành phố Hồ Chí Minh là một thị trường khá sôi động. Với về chia và tách nhập, hợp nhất, sát nhập thì gần 300 trường hợp. Với tổng số vốn mà chúng tôi thống kê sơ bộ đó là khoảng 140.000 tỷ, phải nói là con số khá lớn. Về chuyển nhượng đó thì khoảng 3.200 doanh nghiệp chuyển nhượng, với tổng số vốn là khoảng 50.000 tỷ. Đó là thị trường về M&A của Thành phố Hồ Chí Minh trong 7 năm. Về vấn đề cổ phần hóa của thành phố, xin được vài phút chào hàng, nhưng mà chào hàng có giới hạn. Thứ nhất là về ý nghĩa mục đích của cái việc cổ phần hóa của Đảng và Nhà nước đó, thì chúng tôi xin phép không có nói sâu, chúng ta đều biết. Nhưng mà mục đích chính vẫn là làm thế nào phát huy tối đa lợi ích của nhà nước và tạo động lực cho doanh nghiệp phát triển. Hai vấn đề này đó, thành phố đã triển khai trong năm 2011-2015 thì có 32 doanh nghiệp của nhà nước thuộc Thành phố Hồ Chí Minh quản lý đã tiến hành cổ phần hóa. Và dự kiến của thành phố đó là có hai giai đoạn. Giai đoạn từ đây đến năm 2020 thì thành phố dự kiến sẽ cổ phần hóa khoảng 39 doanh nghiệp. Với những cái thế mạnh của thành phố đó là dịch vụ thương mại, kể cả logistics, đặc biệt là lĩnh vực du lịch. Và giai đoạn năm 2021 đó thì thành phố tiếp tục cổ phần hóa khoảng 32 doanh nghiệp. Thì như đồng chí Phó tướng có nói đó, hầu hết các cái tổng ty lớn của thành phố đều là những doanh nghiệp cổ phần hóa mà chính phủ quan tâm. Thì vấn đề này thành phố sẽ tiếp tục rà soát đánh giá
Mà rà soát đây không phải là rà soát về mặt thủ tục cho chặt chẽ, mà phải chặt chẽ làm thế nào để chọn được những đối tác chiến lược tin cậy, giúp thành phố phát triển theo hướng là phát triển bền vững và đi vào những lĩnh vực có hàm lượng khoa học công nghệ cao. Thì chúng tôi sẽ tính toán làm thế nào đó cái việc phát triển này nó đúng mục đích mà Thủ tướng chỉ đạo, tức là nó vừa là phát huy tối đa lợi ích của nhà nước, đồng thời là động lực để kinh tế phát triển. Mà thành phố phát triển thì chúng ta biết rằng phát triển phải mang hàm lượng giá trị cao, sử dụng diện tích quỹ đất ít nhưng mà giá trị phải tăng nhiều lần so với những cái công nghệ cũ. Thì đây là vấn đề mà chúng tôi mong muốn được những doanh nghiệp có cái kinh nghiệm và có năng lực về vấn đề này sẽ theo dõi, và thành phố cam kết sẽ triển khai các cái việc cổ phần hóa một cách công khai, minh bạch và hỗ trợ tích cực để doanh nghiệp có thể tìm kiếm cơ hội đầu tư thành phố. Xin được cảm ơn chuyên gia. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Vĩnh Tuyến, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh. Và như vậy, cái thông điệp mà ông Phó Chủ tịch Ủy ban thành phố đưa ra là thành phố là mong muốn tìm được các cái đối tác mà có cái uy tín, có đủ cái năng lực để thúc đẩy phát triển theo cái hướng là công nghệ cao, hiệu quả. Và chính quyền thành phố thì sẵn sàng có những cái sự hỗ trợ tích cực cho cái quá trình đầu tư, kể cả đầu tư theo hình thức M&A. Và cái giới thiệu về cái danh mục của thành phố Hồ Chí Minh thì ông Phó Chủ tịch có nói là giới thiệu chào hàng có giới hạn. Nhưng mà tôi tin chắc là cái danh mục này thì Ủy ban thành phố cũng đã có cái sự chuẩn bị, và chắc chắn là chúng ta cũng sẽ tìm thấy nó trên các cái phương tiện truyền thông đại chúng trong cái chương trình cổ phần hóa thoái vốn nhà nước mà chính phủ đã đề ra. Với ngài Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã nhiều lần nói đến câu chuyện là không chỉ ở trung ương mà cổ phần hóa ở tại các cái địa phương, đặc biệt là hai thành phố lớn là thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội. Vâng, những thông tin phải nói là hết sức là quan trọng. Bây giờ từ cái quan điểm của chính phủ, cái đánh giá về môi trường pháp lý cho hoạt động đầu tư, thì tôi xin muốn hỏi ông Dominic Scriven là giám đốc của Quỹ Đầu tư DC. Ông có cho rằng là sắp tới đây với một cái môi trường đầu tư như của Việt Nam, với sự chuẩn bị sẵn sàng của chính phủ như là ngài Phó Thủ tướng và Bộ trưởng đã trình bày, rồi những cái yếu tố mà thúc đẩy thị trường phát triển mà ngài Phó Thủ tướng đã nêu rất cụ thể, thì ông có cho rằng là thị trường M&A Việt Nam đang bước sang một cái giai đoạn mới với một cái quy mô nó lớn hơn, một cái bước đột phá và với một cái chất lượng nó tốt hơn không? Dạ, cảm ơn anh Tuấn và xin chào mừng hội nghị. Tôi rất là mừng là hôm nay chúng ta là tham gia vào cái lễ thứ 10 của cái diễn đàn M&A của Việt Nam. Mà 10 năm trở lại đây thì chắc là cái môi trường M&A đã thay đổi hẳn. Và đúng như cái chủ đề hôm nay là bước ngoặt mới, kỷ nguyên mới, thì chúng ta nhìn vào tương lai chúng ta có thể hướng tới cái gì? Thế tôi nghĩ là một yếu tố trong 10 năm trở lại đây là môi trường được định nghĩa bởi cái cùng. Việt Nam thì tung ra cái cùng và xem các nhà đầu tư, và ở đây chúng ta phải hiểu chủ yếu là các nhà đầu tư nước ngoài quan tâm đến cái gì. Mà có thể đó trong 10 năm tới cái môi trường sẽ biến động theo cái hướng là quan trọng là nhu cầu, tức là chúng ta cần cái gì, mà như vậy là tăng một cái yếu tố chọn lọc hơn trong các hoạt động M&A. Như Phó Thủ tướng có nói, nội lực là quyết định, ngoại lực là quan trọng. Thì thứ nhất, Dragon chúng tôi rất chú trọng đến các cái hoạt động M&A xuất phát từ các doanh nghiệp Việt Nam. Là bây giờ đó Việt Nam không thiếu
các cái công ty, các cái doanh nghiệp, và chúng ta cũng biết là chính phủ có một cái phong trào mấy năm gần đây là phát triển khu vực kinh tế tư nhân. Thì chúng tôi rất chú trọng đến các cái nhu cầu vừa mua vừa bán tại các doanh nghiệp Việt Nam. Thí dụ sức cạnh tranh thì ai cũng nói đây là một cái vấn đề sống còn của các doanh nghiệp Việt Nam. Chúng ta sẽ phải kiếm những nhà đầu tư mà đảm bảo được cái khả năng tăng sức cạnh tranh của chúng ta. Một cái vấn đề mà theo cá nhân tôi là chúng ta chưa nghe nói nhiều là vấn đề kế thừa trong việc lãnh đạo các doanh nghiệp. Thì rất nhiều doanh nghiệp được thành lập từ năm 90, thậm chí năm 2000. Bây giờ các ông bà chủ là có thể muốn về hưu, hay là đang gặp phải những vấn đề phải tăng quy mô, hay là gần một cái sự tham gia về chiến lược. Thì đây cũng là những cái yếu tố. Rồi như Bộ trưởng Dũng vừa có nói là vấn đề cách mạng 4.0 thì cũng là một cái nhu cầu. Thế thì nếu chúng ta nhìn góc độ là từ cung sang cầu thì chúng ta sẽ phải tập trung cái gì? Tôi nghĩ thứ nhất đó là một cái vấn đề về chủ trương. Tại vì trước đây á, chúng ta nói là FDI, rồi bây giờ chúng ta nói là FII. Thì sau này chúng ta có khi là không nói cái chữ F, mà nói là cái I, bất chấp là cái nguồn đầu tư đó là xuất phát từ nước ngoài hay là ở trong nước. Đây là vấn đề về chủ trương. Mà liên quan đến cái này thì cũng có một cái vấn đề về văn hóa. Tôi nghĩ một lý do mà M&A ở trong nước gần đây cũng không phải là nhiều lắm, là một cái văn hóa trong những vị chủ doanh nghiệp là không ai chịu tự bán mình, ai cũng muốn làm chủ. Thì có thể sau này chúng ta dần dần bớt đi cái lo ngại này và chấp nhận là có thêm sức mạnh vào doanh nghiệp của mình, không coi cái đó như là tự bán mình. Về hệ thống pháp lý chúng ta có nghe nói nhiều rồi. Tôi chỉ bổ sung một cái là việc giải quyết các cái tranh chấp vẫn còn là một cái khó khăn. Dù chúng ta nói là doanh nghiệp trong nước với trong nước hay là doanh nghiệp trong nước với nhà đầu tư nước ngoài thì cũng thế. Tôi rất khuyến nghị là chính phủ không xem vấn đề này như là vấn đề nhỏ. Chắc xin hết. Rất cảm ơn ý kiến của ông Dominic bàn đến câu chuyện rất cụ thể trong kinh nghiệm trong M&A. Và trong đấy thì có một cái kiến nghị với chính phủ là giải quyết tốt cái vấn đề tranh chấp, mà tôi nghĩ là nói rộng ra chắc là cả vấn đề phá sản doanh nghiệp, mà hiện nay là một số doanh nghiệp gặp khó khăn, cái phá sản cũng không giải quyết được. Thế thì với những cái ý mà ông vừa nêu đó là kinh nghiệm, nhưng mà câu hỏi của tôi muốn dành cho ông Dominic là nhìn ở cái góc độ đầu tư nước ngoài. Ông thì rất có kinh nghiệm trong cái tiếp cận với các nhà đầu tư từ bên ngoài và cả trong nước. Thì ông có đặt một cái kỳ vọng là thị trường M&A Việt Nam sẽ chuyển sang một bước ngoặt mới với một quy mô nó lớn hơn không? Quy mô lớn hơn chắc chắn là phải có. Thì theo thông tin chúng ta được biết là cái quy mô M&A, hoạt động M&A của Việt Nam thì bây giờ khoảng ngang bằng Malaysia và Indonesia. Và chúng ta biết Malaysia là một đất nước mà về dân số thì nhỏ hơn Việt Nam, cũng chỉ bằng 1/3 thôi. Còn Indonesia thì là về dân số thì lớn hơn nhiều, hơn gấp 2. Thì cái mức độ quốc tế hóa của nền kinh tế
Indonesia là khá là thấp. Cho nên tôi nghĩ là dù so với Malai hay là so với Indonesia, cái mặt bằng thị trường M&A của Việt Nam phải lớn hơn rất nhiều. Anh ạ. Vâng, xin cảm ơn. Như vậy là một cái nhận định cũng là lạc quan về sự phát triển của thị trường. Bây giờ trong các cái động lực mà ngài Phó Thủ tướng và rất nhiều các chuyên gia đã nêu để thúc đẩy thị trường phát triển là cái hàng hóa cho thị trường. Ở đây có đại diện của SCIC, ông Lê Song Lai là Phó Tổng đốc. Nếu giả sử như ông chào với các nhà đầu tư nước ngoài tại đây ấy, thì hôm nay ông chào những cái hàng hóa nào mà ông thấy là các nhà đầu tư có thể là cần phải quan tâm? Xin mời ông. Thưa toàn thể hội nghị, thì SCIC đến nay năm nay thành lập được hơn 10 năm. Đến thời điểm này chúng tôi cũng đã tiếp nhận được trên 1.000 doanh nghiệp và thoái vốn thành công tại hơn 900 doanh nghiệp. Như vậy trong thời gian qua chúng tôi cũng cung cấp một cái lượng hàng rất đáng kể để đáp ứng các yêu cầu của nhà đầu tư. Thì theo cái kế hoạch mà được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt trong thời gian từ nay đến hết năm 2020 thì chúng tôi sẽ phải thực hiện thoái vốn tiếp tại khoảng 140 doanh nghiệp. Trong đó có 10 doanh nghiệp lớn mà được nhiều nhà đầu tư quan tâm trong suốt thời gian qua, ví dụ như là Vinamilk, FPT, Dược Hậu Giang, rồi Bảo Hiểm Bảo Minh, vân vân. Thì hôm qua tôi cũng có tính sơ bộ, thì nếu mà tính giá trị thị trường vào thời điểm đóng cửa ngày hôm qua thì tổng giá trị cái phần cổ phần của SCIC tại các cái doanh nghiệp này mà nếu thoái vào ngày hôm qua thì tối thiểu cũng sẽ được khoảng 100.000 tỷ. Tôi nghĩ đây là một cái lượng hàng có chất lượng và cũng với các cái khẩu vị phù hợp với khẩu vị của nhiều nhà đầu tư khác nhau. Chúng tôi mong rằng trong thời gian tới với cái sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ, rồi môi trường pháp lý được cải thiện và kết quả hoạt động của các doanh nghiệp mà chúng tôi có vốn góp cũng được là tốt hơn, ngày càng tốt hơn, thì rõ ràng đây là một cái cơ hội rất tốt để các quý vị quan tâm, và chúng tôi cũng đã công bố công khai tất cả cái thông tin cũng như lộ trình thoái vốn trong thời gian tới, và rất mong được đón nhận cái dòng vốn đầu tư từ quý vị. Xin hết. Vâng, xin cảm ơn ông Lai. Có lẽ về vấn đề này tôi cũng muốn được nghe thêm ý kiến của Cục trưởng Cục Tài chính Doanh nghiệp của Bộ Tài chính. Trong câu chuyện là các cái sản phẩm hàng hóa mà được đưa ra thị trường trong cái quá trình cổ phần hóa mà ngài Phó Thủ tướng đã đề cập lúc nãy, thì với tư cách là Cục trưởng Cục Tài chính của Doanh nghiệp của Bộ Tài chính thì xin mời ông Tiến, xem ông có cái ý kiến gì thêm. Khẩn trương cho cả. Xin mời ông Đặng Quyết Tiến. Kính thưa Phó Thủ tướng, kính thưa Bộ trưởng, kính thưa các vị diễn giả và kính thưa cả hội nghị. Thì về cổ phần hóa thì Phó Thủ tướng Chính phủ cũng đã nêu cái danh mục rồi. Thế nhưng đây thì chúng tôi cũng nói thêm hai vấn đề. Thứ nhất thì là các cái danh mục hàng hóa mà tới đây thì chúng ta sẽ tiến hành, thì hiện nay thì chúng tôi cũng sẽ cùng với Ủy ban chứng khoán ấy thì sẽ rà soát lại những danh mục mà ngoài của SCC thì có một số các cái danh mục khác thì chúng tôi cũng đang đề nghị để làm sớm. Ví dụ như là những tổng công ty mà chúng ta thấy là có khả năng có thể là được. Ví dụ như tới đây thì là sẽ dệt may, thép. Và thứ hai là liên quan nữa như thưa Phó Thủ tướng nêu ấy, thì có VNPT và Ngân hàng Nông nghiệp. Phải nói là hai cái đơn vị này là sẽ IPO trong 2019, cổ phần hóa trong 2019, nhưng đến bây giờ thì họ đã triển khai rất nhanh những vấn đề mà công tác chuẩn bị cho cổ phần hóa. Thì cái đấy là cái mà chúng tôi thấy là nó cũng có cái khả thi. Thế thì cái quan trọng nhất mà ở đây ý, thì cái danh mục thì cũng đã được rà soát lại. Tới đây sẽ rà soát lại, và đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội rà soát lại cụ thể. Và tới đây thì Phó Thủ tướng cũng đề nghị có một hội nghị về vấn đề đẩy mạnh vấn đề cổ phần hóa và sắp xếp doanh nghiệp. Thì chúng tôi cũng đề nghị là các địa phương, các bộ ngành rà soát lại và chính thức phải công bố cụ thể cái lộ trình. Cái gì mà làm được phải đưa rõ ra, chứ không cái danh mục đưa rồi cho phép rà soát lại, phải thực sự cái gì khách quan thì mới được rút ra khỏi cái danh mục. Còn không phải quyết tâm làm, vướng mắc thứ thì là phải báo cáo với các cấp để xử lý. Thế còn mặt thứ hai như Phó Thủ tướng nói, bước ngoặt mới, kỷ nguyên mới, như hành động mới nào, thì hành động đây thì báo cáo với cả các hội nghị là gì? Tất cả cơ chế chính sách đều đảm bảo nguyên tắc là bám sát pháp luật, thị trường, công khai. Vướng mắc thì chúng tôi cũng sẵn sàng là chia sẻ cùng với các doanh nghiệp và đối thoại cùng với doanh nghiệp để ta xử lý nhanh nhất.
cái bài học từ thương vụ Sabeco ấy là Bộ Tài chính có Cục Tài chính nghiệp của Ủy ban Chứng khoán là gần như chúng tôi là trao đổi với nhau theo hình thức điện thoại luôn để quyết, và luôn luôn đồng hành cùng với Bộ Công Thương. Do đó mà cái mọi thủ tục hành chính đều tháo gỡ kịp thời, rất nhanh nhất. Vấn đề thứ hai là gì? Đấy là trách nhiệm của bên chính phủ. Còn người bán thì phải thấy vướng gì thì cũng phải hỏi luôn và cũng trao đổi luôn để tháo gỡ. Còn người mua thì cũng phải thể hiện được cái thái độ của mình là gì? Tôi cần cái gì? Cần chính phủ hỗ trợ cái gì? Cần chính phủ làm rõ gì? Thì ở cái thương vụ Sabeco ấy là tất cả các nhà đầu tư khác ngoài Thái Bia Giang, nhà đầu tư Thái thì chúng tôi đều tiếp xúc và đều chia sẻ hết để các anh rõ hết để tham gia. Thì tới đây chúng tôi cũng rất muốn là gì, cuối năm nay và đầu năm sau sẽ có cái thương vụ mà của 3 cái doanh nghiệp của tập đoàn dầu khí. Thì cái này là cái mà chúng tôi cũng sẽ rút kinh nghiệm, cái phi vụ này sẽ làm sao mà xử lý nhanh nhất để đảm bảo các nhà đầu tư sẽ vào được đối với hóa dầu Bình Sơn, PV Oil và đặc biệt là PV Power. Đấy là những cái mà chúng tôi cũng nêu ra để có thể là giúp cho các nhà đầu tư thấy là gì. Đấy, những cái danh mục mà hiện hữu có sẵn, có những danh mục mà trong tương lai thì Phó Thủ tướng đã nêu rồi. Cái hành động của chính phủ thì sẽ kịp thời tháo gỡ. Và tới đây chúng tôi sau khi mà cái phương án mà bán theo book building mà được Ủy ban Chứng khoán và Bộ Chính ban hành thì chúng tôi cũng sẽ làm việc với các cái đơn vị, và các đơn vị nào mà thấy là mình thích hợp với cái hình thức mà thoái vốn theo phương pháp này thì sẽ đăng ký và báo cáo với Thủ tướng để Thủ tướng phê duyệt và cũng công khai luôn để cho các nhà đầu tư và đặc biệt các quỹ đầu tư có quy mô lớn họ quan tâm để vào mua những cái doanh nghiệp lớn này. Thì tôi xin công bố thêm một số thông tin và xin hết. Vâng, xin cảm ơn những thông tin từ ông Đặng Quyết Tiến, là Cục trưởng Cục Tài chính Doanh nghiệp của Bộ Tài chính. Kính thưa tất cả quý vị, cái thời gian thảo luận chúng ta đến đây là kết thúc cái phiên 1. Thì tôi cũng không có đủ một khả năng để khái quát lại tất cả những gì mà các diễn giả đã trao đổi. Tôi chỉ muốn nói một điều là chúng ta đã làm rõ hơn về thực trạng thị trường M&A Việt Nam, đã chỉ ra những cái cơ hội cho thị trường phát triển trong cái thời gian tới đây. Trong đấy có những cái yếu tố mới, đó là những cái cơ hội từ cái cách mạng 4.0, từ cái sự phát triển ổn định của kinh tế Việt Nam, ổn định và năng động, từ cái tư nhân hóa, phát triển cái chính sách của Đảng, Nhà nước về phát triển kinh tế tư nhân thành động lực của nền kinh tế, từ câu chuyện hội nhập mà ngài Phó Thủ tướng cũng đã nêu rất là chi tiết trong cái CPTPP và cái hiệp định thương mại tự do Việt Nam EU dự kiến ký kết vào cuối năm nay. Các chuyên gia cũng đã nêu một số các cái vướng mắc trong cái hoạt động M&A, kể cả về thủ tục hành chính, cũng như đưa ra một số khuyến nghị về cái chính sách. Tôi nghĩ là ban tổ chức cũng đã ghi âm lại toàn bộ ý kiến thảo luận của các chuyên gia, cho nên là xin phép là không được nêu cụ thể lại ở tại đây. Một lần nữa là thay mặt cho ban tổ chức, tôi xin được trân trọng cảm ơn ngài Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, ngài Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng và tất cả các vị chuyên gia đã thảo luận rất sôi nổi để đi đến những kết luận như nói vừa rồi.